Chào bạn, có hội viên có bí mình nói về đô thị hóa Việt Nam, trong đó có hai vấn đề đáng quan tâm. Sự khác biệt giữa thành phố và nông thôn và việc ngày định lệ bị phân biệt ở thành phố. Mình xin chia sẻ một ý kiến cá nhân có thể sẽ khiến một số bạn Việt Nam thấy bức xúc. Nhưng từ khi mình lần đầu đặt chân đến Việt Nam cách đây mấy năm, mình đã có cảm giác như vậy. Đến nay, càng tìm hiểu về Việt Nam thì mình lại càng khẳng định điều đó. Việt Nam có cơ sở hạ tầng của thành phố, có thành phố trên mặt chức năng, nhưng không có thành phố trên mặt cuộc sống, không có không gian cho mình cảm thấy đang ở thành phố. Vì vậy, mình cho rằng sự khác biệt giữa thành phố và nông thôn ở Việt Nam không thực sự tồn tại. Việc ngày tiền lệ bị phân biệt ở thành phố cũng không có lý do để xảy ra. Nếu ngày tiền lệ bị phân biệt thì không phải vì anh ta là người từ ngoài thành phố đến mà là vì những lý do khác. Hiện nay mình đang sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh. Trước khi sang đây, mình từng sinh sống ở Johor Bahru, thành phố lớn thứ hai của Malaysia, Đài Bắc, Quảng Châu và Châu Hải. Trong thời gian sống ở thành phố Hồ Chí Minh, mình đã chứng kiến nhiều trường hợp mà mình không thể tưởng tượng là có thể xảy ra ở những thành phố mình từng sinh sống. Mình xin lấy 3 ví dụ. Thứ nhất, đến trung tâm thương mại chụp ảnh kỷ niệm, chẳng hạn như ở Ion Mall, giống như đến một danh lam thắng cảnh. Đối với mình, việc đi trung tâm thương mại chính chứng tỏ một thành phố thiếu danh lam thắng cảnh, cho nên mới trở thành một lựa chọn khá dầm chăng để đi dạo. Khi thấy nhiều người chụp ảnh ở trung tâm thương mại, mình tự hỏi liệu đây không phải là thành phố mà là một vùng nông thôn xa xôi. Tất nhiên có thể là vì ở Việt Nam hiện nay trung tâm thương mại cũng khá ít. Sau này khi kinh tế phát triển hơn, trung tâm thương mại nhiều hơn, mọi người thấy quen rồi thì sẽ không cùng chụp ảnh nữa. Thứ hai, sống trong chung cư nhưng lại mở cửa nhà để hàng xóm nghe rõ mình đang nói gì trong nhà. Có người cùng bật nhạc rất lớn, điều này mình thực sự thấy rất lạ. Ở những nơi khác, mỗi người đều cố gắng không để người khác biết trong nhà mình đang xảy ra chuyện gì. Ai cũng muốn bảo vệ quyền riêng tư của mình. Nhưng ở Việt Nam, nhiều người lại muốn chia sẻ cả sự riêng tư của mình. Hình như xem cư dân xung quanh như vợ chồng vậy, không nên có bí mật riêng tư. Thứ ba, ở khu chung cư mình đang sống, trên vỉa hè có trồng cây xoài. Đến mùa xoài chín thì mình thấy có người mang dụng cụ đến hái xoài. Nếu họ là người nghèo, không đủ ăn thì mình sẽ thông cảm. Nhưng họ đều ăn mà đàng hoàng. Mình thật sự không hiểu vì sao họ lại muốn tiết kiệm vài chục nghìn đồng mua xoài. Và nếu muốn hái thì cũng nên hái vào ban đêm, khi không có ai nhìn thấy rồi mới hái. Ban ngày đậu xe máy xe ô tô bên cạnh vỉa hè chung cư để hái xoài. Điều đây là nuôi rừng hoang dã. Xin thông cảm, mình vốn không muốn bàn về thành phố Việt Nam vì lo sợ sẽ gây cảm giác tiêu cực cho khán giả. Hơn nữa, nếu bàn sâu hơn thì lại gặp phải tình huống tương tự như những video trong mấy tuần trước đây. Tức là sẽ nhắc đến mô hình phát triển từ giấy lên, và điều đó hơi vô nhà với khán giả Việt Nam vì thể chế khác nhau. Nhưng nếu đổi sang quốc hình khác thì đây cũng có thể là lấy kết cho những video trong mấy tuần trước đây, tức là khẳng định Việt Nam chỉ có thể đi đến cùng trong việc phát huy ưu thế của thể chế là huy động từ trên xuống. Nhưng điều đó không có nghĩa là người dân chỉ có thể hoàn toàn thụ động.